vừa săn được cái máy khoan mài cầm tay mini chỉ có hơn 100.000 thôi mà còn được shop hỗ trợ phí ship cho anh em mình nữa. Loại này thì anh em mình có thể mua về để mà khoan mài cắt, sửa chữa lồng chim, mài cựa gà, làm đồ tiểu cảnh, làm neo nè. Nói chung là khoan sửa lặt vặt rất là tiện luôn. Cách thay thế mũi khoan thì rất là dễ luôn. Anh em chỉ cần chọn cái đầu kẹp vừa với mũi khoan hoặc là mũi cắt nè. Sau đó thì cho vào máy, nhấn giữ cái nút chốt rồi siết chặt vào lại là được. Loại này thì khoan đồ nhỏ nhỏ tiểu cảnh, lồng chim rất là ngọt luôn nha anh em. Sản phẩm thì bao gồm một thân máy và 24 cái phụ kiện thay thế cho anh em. Từ cắt, mài, khoan, đánh bóng đều có đủ cả. Kèm theo đó là một bộ nguồn chuyển đổi dùng trực tiếp điện 220V, không có dùng pin đâu nha anh em. Sản phẩm thì em có để giỏ hàng màu vàng góc bên trái á, anh em quan tâm thì nhấn vào xem thử nha.